Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình cùng nhau làm món cà tím kho tiêu nha. Món ngon hấp dẫn với nguyên liệu đơn giản dễ tìm mà vô cùng đưa cơm. Cách chế biến nhanh nhưng vẫn bảo đảm đầy đủ các bước cần thiết để cho ra món cà kho thơm ngon, thấm vị, rất kích thích vị giác. Chỉ cần một nồi cà kho ăn với cơm trắng thì ăn quên thôi luôn nha. Đây cũng là ý tưởng hay cho những ai muốn tìm lại cảm giác thanh đạm sau những ngày lễ Tết với thịt cá bánh mứt liên tục. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu cần sử dụng để thực hiện món ăn. Đầu tiên mình chuẩn bị một thau nước nè. Pha vào 1 muỗng cà phê muối. Vắt vào nửa trái chanh. Bây giờ mình sẽ cắt cà tím ra thành từng khoanh xéo. Các bạn có thể cắt tròn tùy thích nha. Độ dày thì khoảng 1,5 cm ha. Đừng cắt mỏng quá, khi kho đó cà dễ bị vỡ nha các bạn. Chúng ta nhớ là giữ nguyên vỏ cà nha, vì chính phần vỏ này giúp cà không bị rã khi kho. Cà tím rất dễ ăn, bổ dưỡng và làm được nhiều món lắm nha. Khi mua các bạn chọn những trái có cuống còn xanh nè, vỏ căng bóng, bóp nhẹ cà có vẻ cứng chắc, cầm thì nặng tay là được ha. Cắt xong thì mình cho ngay qua cái thau nước muối, chanh, ngâm để cà không bị đen. Ngâm khoảng 2 phút là được nha các bạn. Mình vớt cà ra rổ cho ráo nước ha. Tiếp theo mình băm hành tím nè. Băm sơ thôi, không cần nhuyễn lắm đâu. Băm thêm 2 tép tỏi nữa nè. Nếu bạn nào muốn ăn thuần chay thì mình không sử dụng tỏi ha. Và có thể thay hành tím bằng hành bơ rô nha các bạn. Phần tỏi còn lại 2 tép này thì mình đập dập ra. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành. Sau đó cắt nhỏ phần lá để lát nữa nêm cho thơm ha. Trước khi kho mình sẽ chiên sơ cà. Cho khoảng 3 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Khi dầu nóng mình cho 2 tép tỏi đập dập vào phi lên cho thơm. Tiếp theo chúng ta cho hết lượng cà đã chuẩn bị vào. Mình chiên với lửa trên trung bình một chút để cà không bị hút dầu quá nhiều nha. Áp chảo và trở cà cho xém vàng là được. Không cần chiên kỹ nha các bạn. Công đoạn chiên này giúp cà dai ở lớp vỏ ngoài và không bị rã khi kho. Khi thấy cà săn mặt và xém cạnh như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra và để chuẩn bị kho ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho hành tím và tỏi vào phi lên. Nếu bạn nào thích vị cay nhiều thì mình thêm ớt băm nha. Khi thấy hành nó hơi chuyển vàng thì mình tạm tắt bếp. Sau đó cho 2 muỗng canh rưỡi nước mắm vào. Bạn nào ăn chay thì mình dùng nước mắm chay nha. Nửa muỗng cà phê muối. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng thì mình không cho vào ha. 2/3 muỗng canh đường. 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này rất thơm và để được rất lâu. Cách thắng nước màu thì mình có để link dưới phần mô tả của video. Bạn nào cần tham khảo thì vào xem nha. Và 1 muỗng canh tương ớt. Nửa muỗng cà phê tiêu. Cho thêm vào nửa chén nước, tương đương khoảng 100ml đó các bạn. Khuấy và mở lửa nhỏ cho hỗn hợp nó sôi đều khoảng 1 phút. Mình nếm thử nước sốt kho. Vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên ở đây các bạn có thể thử lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Sau đó cho cà vào nè. Chúng ta sẽ kho khoảng 5 phút với lửa vừa nha các bạn.
Mình trở mặt những miếng cà nằm ở phía trên để cà thấm đều sốt kho. Sau 5 phút thì mình tiếp tục cho gốc hành lá vào và hạ lửa dưới mức trung bình ha. Và kho thêm 3 phút nữa. Lượng nước kho như vậy là vừa phải nè, không loãng cũng không khô quá. Rắc thêm ít hành lá cho thơm nè. Vậy là hoàn thành rồi đó các bạn. Mình tắt bếp luôn. Nhớ cho thêm ít tiêu nữa cho dậy mùi nghe. Hấp dẫn và thơm quá luôn các bạn ơi. Mình cho ngay ra đĩa và dùng cơm luôn cho nóng nha. Khi kho xong, cà thấm vị, chín mềm nhưng không bị rã. Rất thơm mùi cà tím đặc trưng, kết hợp với vị ngọt tự nhiên của cà, hòa cùng vị mặn ngọt vừa đủ của sốt kho, ngon lắm luôn. Ăn vào có cảm giác hơi béo béo, cay nhẹ, rất bắt cơm luôn nha. Nước kho có độ sánh nhẹ và màu đẹp nữa nè. Các bạn thử thực hiện cùng mình nha. Ai mà khoái ăn cà tím nữa thì khỏi chê luôn rồi nha. Nhiều khi ăn nhiều thịt cá hoài cũng ngán, nhất là sau mùa lễ Tết á, cơ thể thường dư nhiều đạm. Hy vọng món cà tím kho này sẽ giúp góp thêm vào ý tưởng thực đơn của gia đình bạn, giúp chúng ta lấy lại cân bằng, nhẹ nhàng hơn trong bữa ăn thường ngày. Chúc các bạn dùng bữa thật ngon miệng với cà tím kho tiêu nhé. Nếu thích video, nhấn like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cubaBinDương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.